Kim cương không tự mất đi, chúng chỉ chuyển từ túi của người nạp sang túi của người cày giỏi. Xin chào anh em, chào mừng anh em đã đến với kênh Main Cool Game. Trong Lineage, giao dịch không chỉ là mua bán, mà là để đổi công sức bạn bỏ ra thành kim cương, rồi từ kim cương ra tiền mặt. Đây chắc chắn là nội dung mà nhiều anh em quan tâm nhất khi chơi game, và nhờ mình hướng dẫn giải đáp rất nhiều. Vì thế hôm nay mình quyết định lên một video tâm huyết nhất để chia sẻ anh em tất cả mọi kiến thức từ vi mô tới vĩ mô, đến cả kinh tế học, thị trường và tài chính, để anh em hiểu thật sâu và có cái nhìn rõ ràng nhất về kiếm tiền thật trong game này. Câu hỏi anh em hỏi mình nhiều nhất là chơi game Lineage có ra tiền hay không? Câu trả lời là có. Oh my God! Và chúng ta sẽ đi qua 4 phần chính để các bạn hiểu rõ nhất. Một là hệ thống giao dịch của game. Hai là bạn cần xác định mình thuộc nhóm người chơi nào. 3 là hiểu rõ về mô hình phân tầng tài sản và hiệu ứng thẩm thấu trong kinh tế học để áp dụng trong game. 4. Hướng dẫn một vài cách farm vật phẩm kiếm tiền và dẫn chứng. Lưu ý video này sẽ bao gồm cả kiến thức chuyên ngành về kinh tế và tài chính nhé. Trong tựa game Lineage, người chơi hoàn toàn có thể tự do buôn bán giao dịch với loại tiền tệ là kim cương. Kim cương có được thông qua việc nạp tiền mặt vào game để đổi lấy là loại tiền tệ giá trị nhất game và có thể giao dịch được. Game sẽ có một hệ thống đăng bán vật phẩm công khai giá cả với tất cả người chơi, giống như một cái chợ vậy. Người mua không biết người bán, ngược lại người bán cũng không biết ai là người mua, không thể tự thương lượng với nhau. Nên giá cả toàn bộ vật phẩm đều được dựa trên quy luật cung cầu của thị trường. Bạn sẽ không cần phải đi tìm khách hàng và cũng không sợ mình bán giá quá rẻ vì giá chuẩn liên tục được cập nhật trên thị trường. Bạn có thể bán gần như tất cả mọi thứ bạn nhặt được, từ trang bị, vũ khí, trang sức, sách kỹ năng, tất cả các loại nguyên liệu chế tạo và vô số thứ khác, trừ những thứ như thẻ class, linh vật, thú cưỡi là dính vào người không thể giao dịch được thôi. Cách sử dụng như sau. Vào mục Market sẽ có 4 phần. Đầu tiên là nơi bạn tìm kiếm những thứ vật phẩm bạn muốn mua và giá của chúng. Bạn muốn bán thì qua mục 2. Tất cả những vật phẩm nào bán được sẽ sáng lên, còn những vật phẩm bị khóa sẽ tối đen. Chọn vật phẩm muốn bán sẽ ra rất nhiều thông tin về lịch sử mua bán của vật phẩm này trong 28 ngày trước. Giá đã được bán thấp nhất. Giá đã được bán cao nhất. Giá trung bình của vật phẩm người chơi thường giao dịch và giá thấp nhất hiện tại đang được treo bán. Bạn dựa vào thông số này để quyết định giá mà bạn muốn bán lúc này. Nếu bạn muốn bán nhanh, chỉ việc để giá thấp nhất và hạ xuống thêm một kim cương. Chợ sẽ ưu tiên cho vật phẩm của bạn lên trước vì giá rẻ nhất. Giá thấp nhất để có thể giao dịch là 10 kim cương. Confirm để đăng ký bán. Và mỗi lần đăng ký vật phẩm sẽ tốn một lượng vàng nhỏ để người chơi không spam vật phẩm lên chợ rồi tháo xuống liên tục. Lúc này sẽ hiện vật phẩm đang chờ được lên chợ. Và khi thành công, vật phẩm sẽ được treo 3 ngày. Có thể đăng bán tối đa 30 vật phẩm cùng lúc. Và thể hiện tổng kim cương có thể nhận được khi bán thành công tất cả vật phẩm. Lưu ý khi đăng bán trên hệ thống, game sẽ tính 8% phí giao dịch. Tức là khi bạn đăng bán món đồ trị giá 100 kim cương, bạn sẽ thu về lại được 92 kim cương. Thì đây là cách game làm giảm tổng lượng kim cương khả dụng trên thị trường, tránh lạm phát và cũng là nguồn doanh thu chính để game tiếp tục được cá voi liên tục bơm thêm nguồn tiền vào. Mục 3 là những vật phẩm đã bán được sẽ xuất hiện và bạn vào mục này để nhận kim cương sau khi trừ thuế. Như bạn đã thấy, tôi chưa bán được vật phẩm nào. Mục 4 là lịch sử giao dịch cả mua và bán. Ở cuối video mình sẽ show cho anh em thấy các lão làng đã từng mua bán giao dịch khủng như thế nào. Bạn phải xác định bạn thuộc nhóm người nào để trước khi bắt đầu chơi game. Nhóm 1 cá voi, 10 người, là người chơi chỉ quan tâm đến sức mạnh, đến top bảng xếp hạng, không quan tâm tiền, ngược lại dùng tiền để chơi game. Là tổng tài chính hiệu, là nhóm quan trọng nhất nuôi sống nhà phát triển và nuôi luôn con dân trong server. Nhóm 2, người nạp nhiều, 100 người, là nhóm người chơi game đúng nghĩa mà hầu hết anh em nhắm tới, vừa mạnh nhưng lại vừa cân bằng được tài chính nạp game của mình. Có thể nói là dưới 10 người nhưng trên vạn người. Họ là người đầu tư vào giai đoạn đầu và giữa game nhiều, nhưng lại thu hoạch vào giai đoạn cuối game. Bán vật phẩm giá trị cao, mua nhiều vật phẩm giá trị thấp hơn. Là nhóm mà cá voi rất yêu thương vì trang bị cá voi chủ yếu mua được từ nhóm này. Nhóm 3 người nạp ít, là nhóm mà hầu hết tất cả mọi người chơi game thuộc nhóm này. Chỉ cần nạp đơn giản mỗi tháng tầm 1 triệu, mua được gói pass,
và một vài gói khuyến mãi tốt đầu game hay sự kiện cho. Tuy nhiên, để mạnh thì nhóm này vẫn cần kiến thức chơi game và cày game tốt thì mới khỏe hơn được. Vì nhóm này rất đông, cạnh tranh khá cao, lượng tiền nạp gần như nhau nên ai tốt hơn sẽ thắng. Giao dịch mua bán kim cương và tiền khá ổn từ nhóm 2. Có thể kiếm tiền khá ổn nếu biết chơi và chăm cày. Nhóm 4, cày chay, là những người muốn chơi game giải trí đơn giản, không quá đặt nặng việc phải thắng thua, chỉ cần tận hưởng game chung với anh em clan. Còn nếu chết hoài cay quá thì nạp vào sẽ thành nhóm 3. Còn không nạp mà cay thì bỏ game luôn. Nhóm này cày trang bị nguyên liệu đơn giản, có thì dùng, dư thì bán được bao nhiêu thì nâng cấp trang bị tiếp. Chính xác là chơi game đúng nghĩa, không buôn bán kiếm tiền, vì không có dư kim cương đâu mà bán. Nhóm 5 clone bot không đếm được, là nhóm bạn bắt gặp rất nhiều ở các bãi farm nhỏ. Nhóm này mục đích không phải để chơi game, mà chỉ để cày kim cương từ những trang bị đơn giản, sau đó chuyển qua tài khoản chính hoặc bán lấy kim cương. Dùng toàn bộ thời gian farm để đổi lấy tiền, chỉ nâng cấp nhân vật từ vật phẩm khóa game cho hoặc từ sự kiện. Còn gì mà bán được là bán sạch sẽ luôn. Bóc lột sức lao động, có cái quần xịp được 10 kim cương thôi cũng trấn lột không tha. Bạn phải xác định xem mình sẽ thuộc nhóm nào trong nhóm này, vì mỗi nhóm lại có cách chơi và cách kiếm tiền khác nhau. Đây chính là hiệu ứng thẩm thấu kim cương trong game, giúp kim cương có mặt ở toàn bộ người chơi. Mình sẽ giải thích lý do tại sao mình lại gọi cá voi là người nuôi game và nuôi cả người chơi toàn Siever. Số lượng kim cương giao dịch trên thị trường sinh ra ban đầu từ cá voi. Ví dụ, một cá voi sẽ nạp tầm 100.000 kim cương. 10 cá voi cả Siever sẽ tung ra khoảng 1 triệu kim cương ra thị trường. Thanh khoản lúc này là 1 triệu kim cương. Và dần dần kim cương được mua bán chia nhỏ ra theo từng tầng xuống dưới thông qua giao dịch. Và cứ mỗi giao dịch game sẽ tính 8% thuế. Volume càng nhiều, số lượng kim cương càng mất đi. Kim cương khả dụng tồn trên thị trường sẽ ngày càng giảm. Vậy dòng chảy kim cương Diamond Flow như sau. Cá voi sử dụng kim cương nuôi tầng 2 nuôi tầng 3 nuôi tầng 4 và 5. Tầng 5 sẽ bán kim cương ngược lại cho tầng 1. Giả sử kim cương ban đầu từ tầng 1 là 1 triệu kim cương. Cứ giao dịch qua mỗi tầng sẽ mất 8% thuế, và khi kim cương được bán lại cho tầng 1 thì chỉ còn lại 659.000 kim cương. Mất khoảng 34% cho game sau một vòng tuần hoàn. Đây là lý do vì sao game cho phép người chơi giao dịch thoải mái, nhưng game vẫn có nguồn thu rất lớn từ 8% thuế trên volume này. Buộc cá voi ngoài mua lại kim cương từ người chơi, vẫn phải liên tục bơm thêm tiền mặt vào. Và nhờ lý do đó, kim cương trong game rất có giá trị và khó để mà rớt giá trong tương lai. Chỉ cần cá voi còn tiếp tục nạp tiền thì kim cương khả dụng trên thị trường vẫn còn tiếp tục tăng trưởng và duy trì. Và cứ thế, xoay vòng sẽ tạo ra vòng tuần hoàn kim cương. Kim cương sẽ giao dịch luân chuyển liên tục khắp cả server. Đây là cách thị trường hoạt động, và nếu bạn là người không nạp, bạn vẫn có kim cương. Đó là lý do vì sao Siever giàu có là Siever có nhiều cá voi. Cá voi là người nuôi cả Siever game. Siever không có cá voi, Siever dead. Nếu thị trường khỏe, volume tốt, dòng chảy kim cương thông suốt, các tầng giao dịch với nhau liên tục, tất cả người chơi đều có động lực hoạt động. Và kim cương chính là tiền thật từ cá voi nạp vào. Và đây chính là cách mà bạn kiếm được tiền. Đây là cách kiếm tiền của từng nhóm. Cá voi, thôi bỏ qua đi. Mình cần nhờ cá voi chỉ ngược mình lại thì đúng hơn. Nếu bạn là người nạp nhiều, mình chưa nạp nhiều ở game này, nhưng từ kiến thức của những game khác và học hỏi từ các tiền bối, các bạn có thể tham khảo như sau. Người nạp nhiều, nhóm 2, thường sẽ đầu tư vào giai đoạn đầu game, khi mà các vật phẩm có giá trị trung bình tới cao, còn đang khan hiếm vì chưa ai đủ thời gian để farm ra mà nhu cầu lại cực kỳ cao. Họ sẽ tập trung mua tất cả các gói nạp ở trong shop khuyến mãi, mua tất cả trừ gói kim cương trong shop để tăng sức mạnh nhân vật nhanh nhất. Lúc này sẽ bỏ xa được hầu hết người chơi khác. So với cá voi chỉ thua một tí sức mạnh, vì lúc này cá voi cũng chưa có trang bị cao cấp để mua. Đây chính là thời điểm nhóm 2 cày để bán trang bị sớm nhất cho cá voi với giá cực kỳ cao. Vào giai đoạn giữa game là thời điểm tái đầu tư. Lúc này nhóm 2 vẫn chưa kiếm được tiền từ kim cương, mà ngược lại, họ còn mua thêm kim cương giá rẻ từ nhóm dưới cày được. Kết hợp kiếm được kim cương từ việc bán cho nhóm 1, họ cày được một vật phẩm hiếm, họ đổi lại được 10 vật phẩm khác, tiếp tục tăng sức mạnh để cài item cho cá voi. Vì để tăng sức mạnh có khá nhiều cách khác nhau, nhóm 2 sẽ không vội vàng đổ kim cương vào các tính năng đắt đỏ như mở thẻ class hay sách đỏ,
để củng cố sức mạnh, tập trung làm codex và mua nguyên liệu chế tạo trang bị trước. Vì lúc này nhóm 1 đã build xong hết codex và trang bị rồi, vật phẩm đã bão hòa, nâng cấp chỉ số nhân vật tiết kiệm hơn. Tóm lại là đợi nhóm 1 build xong hết, chờ giá giảm, rồi mới build theo sau. Vào giai đoạn cuối game, lúc này nhóm 2 cũng đã có sức mạnh kha khá và bỏ xa những người nạp ít. Hầu hết trang bị kỹ năng và codex cũng đã đầy đủ. Lúc này họ có thể săn những vật phẩm hiếm từ boss mà cá voi vẫn còn cần để kiếm phần lớn kim cương. Và số kim cương từ giai đoạn này họ hoàn toàn có thể đẩy ngược lại ra thị trường để đổi tiền thật. Vì sức mạnh họ cũng đã khá cao rồi, không cần sử dụng thêm nhiều kim cương nữa, chỉ cần cày thôi. Giai đoạn này là lúc nhóm 2 chính thức kiếm tiền nhiều và đều đặn từ game. Nhóm nạp ít, nhóm 3. Khách hàng mục tiêu của nhóm 3 này chính là nhóm 2. Nếu bạn là nhóm 3 thì bạn cần đầu tư vào những gói rẻ nhưng giá trị của game Battle Pass, gói khởi đầu vào đầu game để mạnh hơn những người cày chay và clone, vì số lượng nhóm này rất đông, tranh bãi farm rất căng nên phải mạnh hơn để có được bãi farm. Bạn cần biết được giai đoạn này nhóm 2 họ đang cần mua vật phẩm gì. Bạn vào chợ tìm trang bị giá cao nhất, lượng cung cấp đang ít nhất để farm. Trung bình lúc này, bạn có thể kiếm được 100 tới 500 kim cương cho một món. Một ngày may mắn bạn kiếm được 1 tới 2.000 kim cương là bình thường vào giai đoạn đầu game này. Bạn có thể bán ra một phần kim cương để lấy tiền, và mình khuyên bạn cũng nên để lại một ít kim cương để mua trang bị codex, chỉ từ vài chục kim cương một món từ nhóm clone cày ra, vì giá của những món này rất rẻ. Bạn không cần phải tốn thời gian farm, mua cho nhanh. Đây cũng là cái lợi của việc server có nhiều clone. Nhóm cày chay, nhóm 4. Nhóm này cày giải trí cho vui, không buôn bán gì nên mình bỏ qua nhé. Mà cũng có kim cương đâu mà bán. Đây chắc chắn là nhóm mà nhiều người quan tâm nhất vì hầu hết ai cũng có thể làm vài con ác clone cả. Clone sẽ đầy đường. Giờ mới quan trọng kỹ năng cày clone của ai hay hơn. Nếu bạn dùng clone để cày cho ác chính, bạn hãy xem ác chính mình đang cần những trang bị nào để làm codex, thì bạn cho clone farm hết tất cả những trang bị dễ và cần thiết đấy. Còn ác chính bạn farm trang bị khó hoặc trang bị để bán cho nhóm 3. Không nên tốn thời gian cho những trang bị dễ mà clone có thể làm thay bạn. Nếu bạn dùng clone để cày kim cương, vào chợ tìm những món đang có giá cao nhất có thể mà clone dễ dàng farm được. Bạn nên check giá thường xuyên để thay đổi món farm. Bất kỳ món đồ nào không khóa bạn cũng có thể bán được. Nên tận dụng những hầm ngục miễn phí mỗi ngày để kiếm những nguyên liệu cường hóa và chế tạo, rất được giá đầu và giữa game. Bạn cũng nên cân bằng giữa việc bóc lột sức lao động, cày vật phẩm của clone và lên cấp độ, chỉ số nhân vật để còn cày kim cương lâu dài. Nếu không, về sau bạn chỉ farm được những món rẻ mạt trị giá 10 kim cương mà thôi. Tốn thời gian treo máy mà không kiếm được bao nhiêu. Và đây là một số hình ảnh mà các anh em lão làng đã từng giao dịch và kiếm được tiền mà mình đã lụm nhặt được trên các group. Anh em xem tham khảo và để có thêm niềm tin về hệ thống giao dịch của game, có thể giúp anh em chơi tốt mà vẫn có thể kiếm được tiền. Người mất nhiều tiền duy nhất ở đây chỉ có cá voi thôi. Vậy ta tổng kết lại video như sau. Game cho phép giao dịch tự do giữa người chơi với nhau trong cùng server trên hệ thống chợ công khai. Kim cương là tiền tệ chính của game và kim cương chính là tiền thật. Kim cương xuất hiện từ cá voi nạp vào ban đầu và sau khi mua bán dần dần kim cương được trao đổi xuống các tầng thấp hơn. Kim cương có thuế 8% nên giá trị ổn định, khó bị lạm phát. Tất cả player đều có thể sở hữu được kim cương nhờ cày cuốc chăm chỉ tùy vào khả năng. Saver có cá voi chịu chi thì sẽ là saver mạnh nên anh em lưu ý chọn saver đúng nha. Xác định được mình nhóm nào, khách hàng mục tiêu của mình là ai để có chiến lược farm đồ cho phù hợp. Biết farm trang bị nào để bán được giá nhất hay thậm chí làm gian thương mua đồ rẻ và bán lại giá cao hơn. Tuy nhiên mình không khuyến khích vì mỗi lần giao dịch sẽ mất thuế. Biết chờ đợi nhóm trên build xong để vật phẩm bão hòa rồi mới build sau. Game cho phép bạn chơi nhiều ác clone, vậy nên có thêm 1 tới 2 ác clone để cày phụ. Game sẽ không cấm, tuy nhiên ở mọi game đều cấm buôn bán ra tiền thật. Game sẽ không chịu trách nhiệm nếu bị lừa đảo, hoặc thậm chí khóa ác nếu phát hiện. Vậy nên anh em không nên mua bán công khai mà chỉ nên giao dịch nội bộ trong clan với nhau thôi nhé. Và mình là Minecun, clan Olympus thuộc liên minh V-Server Bart 9. Anh em muốn nhộn nhịp sôi động hơn có thể vào cùng server mình. Video của mình thật sự tâm huyết và nếu như video có giúp ích tới anh em, đừng quên nhấn đăng ký kênh, like và bình luận vào dưới video để mình giải đáp câu hỏi của anh em nhé. Giờ thì thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em vào những video tiếp theo.